Không phải chỉ mới đây, mà từ rất xa xưa, con người đã nghĩ đến việc du hành thời gian. Đây là một chủ đề vô cùng hấp dẫn và gây tò mò cho chúng ta lẫn giới khoa học. Thế giới đã ghi nhận nhiều trường hợp vô cùng bí ẩn và ly kỳ về những người rơi vào các lỗ thủng hay đường hầm xuyên thời gian. Họ có thể đã trở về quá khứ hàng trăm năm, hoặc phiêu lưu đến tương lai nhiều năm sau đó. Và những câu chuyện mà họ kể lại sau khi trở về thế giới hiện tại vô cùng thú vị. Hôm nay chúng ta sẽ cùng du hành đến thế giới tương lai của gần 2.000 năm sau, với những cột mốc thời gian đáng nhớ của lịch sử nhân loại. Câu chuyện bắt đầu vào năm 1921 tại Thụy Sĩ. Dirac khi đó là một giáo sư với lối sống khá khép kín, đã bất ngờ mắc bệnh viêm não khiến ông rơi vào hôn mê. Mọi người tưởng rằng ông khó lòng qua khỏi, nhưng sau khi trải qua một năm trời trong điều kiện sống thực vật, ông đã thức dậy và bắt đầu viết một cuốn hồi ký. Ông ghi lại trong cuốn hồi ký của mình rằng, trong suốt cả năm ông đã tỉnh táo hoàn toàn, và đã trải nghiệm một điều gì đó không thể tin được. Dirac tường thuật rằng, ý thức của ông đã đi vào cơ thể một người đàn ông khác tên là Andrew Northam vào năm 3906, khi đó cũng đang rơi vào hôn mê sau một tai nạn nghiêm trọng. Theo Dirac, những người ở năm 3906 nhận ra rằng, có một ý thức khác đã vào cơ thể của Andrew Northam, và vì vậy họ cho ông thấy và giải thích tất cả mọi thứ về thời đại của họ, cũng như chính xác những gì đã xảy ra từ thế kỷ 21 cho đến năm hiện tại của họ, cho thấy con đường mà nhân loại đã đi theo. Dirac nói rằng, có một chủng người mới tên là Occidentalis Novus sẽ kế thừa từ chủng người hiện tại, và trong trí nhớ của ông đối với những gì xảy ra tiếp theo, cả tốt và xấu, sẽ diễn ra trong thiên niên kỷ này. Sau đây là những cột mốc thời gian, cùng những sự kiện tương lai được ghi lại trong cuốn hồi ký của ông. Cột mốc thời gian từ năm 2000 đến năm 2300. Nhân loại đối mặt với các vấn đề nan giải, như quá tải dân số, hệ sinh thái bị hủy diệt dần, ô nhiễm khí CO2 và biến đổi khí hậu, chế độ độc tài tàn bạo và chiến tranh cục bộ. Nhưng mặt khác thì các nhà khoa học vật lý phát hiện ra các phương trình của chất dĩ thái ete, trường thống nhất về điện từ, lực hấp dẫn tĩnh, khí động lực học hoặc phản trọng lực. Mọi thứ cũng trở nên rõ ràng hơn khi họ biết rằng, hầu hết năng lượng của trường hấp dẫn đến từ những bức xạ mặt trời hồng ngoại. Bằng cách này, mô hình năng lượng cũ, với lượng khí thải CO2 được thay thế bằng một mô hình năng lượng mới, có thể tái sử dụng và sạch sẽ, không gây ô nhiễm môi trường, cũng như giá thành rẻ được đưa vào sử dụng toàn cầu. Khoa học có thể chụp được ảnh từ trường năng lượng ete. Không những vậy, có một số lượng lớn người dân tiến hóa có đủ tần số rung động cao trong cơ thể vật lý của mình, có thể thấy được thế giới dĩ thái ete thông qua đôi mắt thường của họ. Các hệ thống kinh tế đang dần tái chuẩn hóa, tiến bộ hơn, có lợi hơn cho con người. Những thói quen ăn thịt của phần lớn nhân loại sẽ nhường chỗ cho một mô hình dinh dưỡng gần gũi hơn với việc ăn chay. Việc công bố công khai và mở đường tiếp xúc và liên kết với các thiên hà khác, hoặc các nền văn minh ngoài trái đất là một nhận thức chung trong toàn cộng đồng. Với sự giúp đỡ của các nền văn minh tiên tiến của Liên minh Thiên hà Andromeda, các cuộc chiến tranh trên trái đất và tình trạng bất bình đẳng về kinh tế cũng như công nghệ có thể tránh được. Những vũ khí gây sát thương lớn mang tính hủy diệt nhân loại như vũ khí hạt nhân đều bị ngăn chặn. Cột mốc thời gian từ năm 2300 đến năm 2400. Một nghị viện quy mô toàn cầu được hình thành thông qua mô hình bầu cử trực tuyến qua mạng Internet. Trong đó các thành viên không phải là những chính trị gia từ các doanh nhân hay nhà tài phiệt, mà là từ các nhà khoa học, kỹ sư và các nhà hảo tâm nhân đạo từ tất cả các quốc gia. Hệ thống tiền tệ, ngân hàng, thị trường chứng khoán như chúng ta biết sẽ không còn tồn tại nữa. Một loại tiền điện tử phi ngân hàng được sử dụng. Các khu vực tư nhân và chính phủ quốc gia vẫn được duy trì, như là một đối trọng quyền lực của nghị viện toàn cầu. Tuy nhiên, các quyết định quan trọng liên quan đến đời sống xã hội thế giới đều do nghị viện toàn cầu quyết định. Các nguồn tài nguyên của hành tinh được tái phân phối. Một tiêu chuẩn sống tối thiểu được thiết lập miễn phí cho tất cả mọi người. Cột mốc thời gian từ năm 2600 đến năm 3400. Mặc dù sự bất bình đẳng kinh tế gần như không tồn tại, nhưng vẫn còn có những bất bình đẳng về mức độ sử dụng trong công nghệ. Một số lượng lớn người dân đã khai mở các khả năng tâm linh và trở thành các nhà ngoại cảm một cách tự nhiên. Khoa học có một sự phát triển, tiến bộ chưa từng có. Một khám phá mới được phát hiện trong lòng đất, và điều này đã làm thay đổi toàn bộ lịch sử của trái đất. Tầng khí quyển mới và mặt trời bên trong trái đất được phát hiện. Một vài thành phố đầu tiên dưới lòng đất được xây dựng. Về y tế thì thuốc và dược phẩm sẽ dần không còn được sử dụng nữa,
mà thay thế vào đó là các phương pháp trị bệnh bằng âm thanh, màu sắc, ánh sáng và thiền định. Trong thực phẩm dinh dưỡng thì người dân hình thành thói quen ăn chay là chủ yếu. Ngành công nghiệp chăn nuôi hoặc các thảo cầm viên sẽ không còn tồn tại nữa. Cột mốc thời gian từ năm 3400 đến năm 4000. Một vài thành viên của Nghị viện Toàn cầu không còn là những nhà khoa học hoặc kỹ sư nữa, mà trở thành những nhà sáng tạo. Nói cách khác, đó là một con người với sự tập trung của những tài năng và phẩm chất của một triết gia, nhà khoa học, nghệ sĩ, nhà huyền học. Trong những thế kỷ này, lần đầu tiên cho ra đời một ngôn ngữ phổ quát, với bảng chữ cái được sử dụng bằng những hình ảnh 3 chiều bên trong, và được truyền đi với nhau bằng khả năng ngoại cảm từ tâm trí tới tâm trí, mà không cần sử dụng âm thanh giao tiếp bên ngoài cũng như các văn bản hay Internet. Khoa học cũng đã phát hiện ra cách để phục hồi chức năng và kích hoạt cho những DNA rác trong chuỗi DNA bên trong chúng ta hoạt động. Chính vì vậy, con người bây giờ với DNA được kích hoạt đầy đủ hơn, họ không chỉ sống lâu hơn khoảng 2 đến 300 năm, mà họ cũng có thể nhìn thấy màu sắc trong bóng tối, và không thể nói dối được nữa vì họ có khả năng phát hiện nói dối. Mọi thứ trong xã hội, từ thực phẩm, quần áo, nhà ở, xe cộ, giải trí, nghiên cứu khoa học, nghệ thuật sáng tạo đều trở nên miễn phí. Không còn tính sở hữu tư nhân, người dân chủ yếu ăn chay như là thói quen trong dinh dưỡng thường ngày. Giao thông cũng thuận tiện hơn rất nhiều nhờ sử dụng công nghệ cổng từ trường. Công nghệ này được truyền đạt từ các nền văn minh tiên tiến trong ngân hà đến nhân loại chúng ta. Đến giai đoạn này, dân số của trái đất chỉ vào khoảng dưới 1 tỷ người, với đời sống rất sung túc và phong phú. Các luật lệ trong xã hội cũng được giảm thiểu đến mức tối giản, và tiêu chuẩn đánh giá sự thành công của mỗi người không còn phụ thuộc vào tài sản vật chất sở hữu nữa, mà phụ thuộc vào khả năng tinh thần và tâm linh. Tỉnh dậy sau tất cả những gì đã trải qua, ban đầu Dianex sợ bị coi là một người điên, nên ông không nói cho bất cứ ai biết chuyện gì đã xảy ra với mình. Tuy nhiên, mọi thứ đã thay đổi khi Dianex chuyển đến Hy Lạp vào năm 1922, nơi khí hậu phù hợp hơn với sức khỏe của mình. Ông đã đưa cuốn hồi ký của mình cho Papahazis, một học trò của ông tại đây. Sau đó Papahazis đã dịch sang tiếng Hy Lạp, và cuốn hồi ký được xuất bản vào năm 1972. Cuốn sách nhanh chóng tạo được tiếng vang, cũng như không ít tranh cãi trong công chúng. Đó là một tương lai quá xa, và rất khó để kiểm chứng có thật hay không. Tin hay không tùy thuộc vào quan điểm mỗi người, nhưng với những gì chúng ta đang trải qua hiện nay, một thế giới hỗn loạn, ô nhiễm môi trường, sự xuất hiện của tiền ảo, phần nào cho thấy những gì được nhắc đến nhất định có một sự chính xác nào đó. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy hay, các bạn có thể nhấn đăng ký kênh để theo dõi các video tiếp theo.